All right, sorry about that. Forgot to put on my microphone. Um, you know, in the Japanese Zen tradition, you don't get to be a Zen teacher until you studied under an accomplished master for at least 10 years. Huh? It's not showing on the screen? Okay, make a show on the screen then, please. Theo cái truyền thống của Nhật Bản đó, thì cái vị muốn là dạy thiền đó, thì phải tu với một cái vị thiền sư 10 năm trời, ít nhất 10 năm trời. And usually they don't, the teacher doesn't allow you to teach until you feel you qualified. Thường thường cái vị thiền sư Nhật Bản họ không cho cái vị dạy trừ phi họ nghĩ rằng cái vị có đủ cái khả năng để mà dạy. And so what we teaching you in these classes are actually the proven methods of meditation. Thành những cái phương pháp mà chúng tôi dạy cái vị ở mấy cái lớp này là những cái phương pháp đã truyền lại từ xưa tới nay. They work. And today, I don't know if we can get the projector here to work. Today, this past week, we are very fortunate to be able to have an accomplished meditator from the Hinayana tradition to come visit the temple and talk about his particular practice. Tuần vừa qua, chúng ta rất may mắn đã gặp một cái vị thiền sư bên Nguyên Thủy mà đã có sự thành công lớn lao trong cái công phu thiền. Tới đây và lên đài TV nói chương trình TV Chánh Pháp Như Lai, nói cho biết cái quá trình tu hành của Ngài ra sao. And so I thought I'd take a little bit of time to tell you, to introduce to you their technique. Thành thầy muốn bỏ một tí thời giờ bàn về kỹ thuật tu luyện của họ. Can you see it now on the screen? No, still not showing up. No? Yeah, we just had a relics exhibit last weekend, so all the computers are not quite set up properly yet. Tuần vừa rồi chúng tôi có cái triển lãm xá lợi, thành ra mấy cái máy móc nó hơi chưa được chỉnh đốn lại cho đàng hoàng. Thường cái lớp này thì không có dùng cái máy móc này, thành ra họ không được chuẩn bị. Typically, we don't use these things during the Saturday morning lecture. That's why we're a little bit. But anyway, so the Buddhism has two major branches, Hinayana and Mahayana. Cái đại thừa, cái Phật giáo chúng ta đó có hai cái dòng chính là Nguyên Thủy và Đại thừa. And the Hinayana tradition are the one that are usually dressed in orange, very bright orange. Nguyên Thủy thì quý vị nhận ra ngay lập tức là thường các thầy các cô mặc áo cam. Okay. For Mahayana tradition is more like the way I'm dressed. We are dressed more like this. Còn cái đại thừa chúng ta thì theo cái cách mà thầy mặc nhiều hơn. Okay, so the Hinayana tradition, their strength is in meditation. Nguyên Thủy là chuyên môn luyện thiền. Okay, so it's they have their own way of training their people to is it working?
to accomplish their meditation technique. And that's what they excel at doing. So in particular, the Thai Hinayana practitioners are one of the strongest in that branch of Buddhism. Nhất là những cái vị thầy, vị sư bên Thái Lan đó, họ là cái kỹ thuật mà thiền của họ là cao minh nhất trong cái Phật giáo nguyên thủy. So last week we have a Thai great monk. He's a Phra monk, Phra Samray. Tuần vừa rồi có một cái vị đại hòa thượng tên là Phra Samray, người Thái Lan tới thăm chùa. And this time here, he's been here before. This time we have a chance to talk to him more extensively about his meditation, what he did, what kind of meditation he received from his teachers. Và lần này chúng ta may mắn là có hòa thượng này, vị đạo hòa thượng này bàn về cái cách mà vị hòa thượng này học được luyện thiền ra sao từ sư phụ của ngài. Okay, and he comes from a lineage of the forest Thai tradition. Các vị hòa thượng này đó là theo cái truyền thống của. Can you see it now? Much better, huh? Okay, sorry about that. Vì có hình lại rồi. Xin lỗi quý vị đã kiên nhẫn. So this monk, for example, this is a very Phra Samray. He's right here when he was younger. Đây là hòa thượng khi mà ngài còn trẻ. And this is his teacher, by the way. Okay, and see how they are dressed. They're dressed in garments like this. Basically, a piece of cloth. They wrap around their body. Cái họ mặc áo quần bằng cách họ mấy một tấm vải như vậy, họ cột xung quanh, vấn xung quanh người mình thôi. That's all they do. Yes. Full screen. Even full screen. Let's see, how do I put in full screen? Maybe here. How's that? Better? Yeah. Oh, now there is on automatic. Okay, that's him right there. Okay, much younger. And now, his teacher right here. How do I freeze this? Oh, there you go. Okay, this forest tradition is very, very interesting. They are one of the best meditators in the Thai Buddhist tradition. Quý vị biết không, đây là một những cái vị mà thiền sư mà có công phu cao trong cái hệ thống Phật giáo Thái Lan. In fact, they have a system, a hierarchy of older, elder monks who recognize and certify these people. Hệ thống của họ đó có một cái hội đồng vị trưởng lão, thiền sư trưởng lão, họ chứng nhận những cái người này đã thành công. So this, for example, this monk here is recognized by the Thai Council of Elders to be an accomplished meditation practitioner. Thành ra ông thầy này đó đã được cái hội đồng đó xác nhận là một cái người thành công, một người có công phu thiền. And he received his training from his teacher right here, who received his training from one of the founders of the Thai Buddhist, the Thai forest tradition, where they practice in the forest. They don't stay in the city. Thì ông vị thiền sư này đó là đệ tử của một cái vị. His teacher's name is Ajahn Mun. Cái vị sư phụ của ông thầy này ấy, là tên là Ajahn Mun. He's very famous because he became enlightened by reciting Buddha's name. His practice involved, he practiced meditation by reciting Buddho Buddho. That's how he became enlightened. And he's one of the has the strongest meditation skills in Thai Buddhism. Và sư phụ ông này là hòa thượng Ajahn Mun đó,
là đắc đạo tại nhờ niệm Phật. Buddha có nghĩa là Buddha đó, nghĩa là Đức Phật đó, Phật tổ đó. So Buddha is in Thai for Buddha. Okay, and when I first learned meditation, I first became a monk. I was very impressed by Venerable Ajahn Mun because his reputation as a meditation practitioner. So he trained this monk here. Okay, personally trained his monk. He trained several of his disciples, very very famous. Ngài Ajahn Mun đó, là rất nổi tiếng và huấn luyện rất nhiều đệ tử của ngài, rất nổi tiếng, rất là giỏi. So he's also an accomplished meditation practitioner. Thành cái đây, this is Ajahn Suwat. Ajahn means teacher in Thai. Ajahn là một cái hiệu, một cái chức vị bên Phật giáo Thái Lan, có nghĩa là vị thầy, vị sư. Mà khi quý vị làm Ajahn là rất là thành công rất là lớn lao. So his name's Ajahn Suwat, okay, and he trained Ajahn Phasambray. He's the monk who came to visit our temple. Cái vị sư này huấn luyện cho cái vị sư Ajahn Phasambray này ở tới chùa chúng ta. And so he's him right now. You see, now he's a little bit older. He's in 67 years old. Bây giờ 67 tuổi. And so these are the forest tradition they have. How do they practice? They practice in a forest, meaning they live in a wilderness. Look at this. This is what they do. The main form, the practice is serious practitioners are the ones they stay away from the cities. Họ lui ẩn vào trong rừng, trong núi, and they bind themselves and they practice preferably in a cave like this. Thường họ kiếm một cái hang họ tu, and they travel, they go, they find a secluded area, tìm một chỗ ẩn, or they build a small hut like this, hoặc là xây một cái chòi như vậy, or this is more typical. These monks usually this is how they practice in the forest. Trong rừng họ sống như vậy đó. Họ mỗi ngày họ tu như vậy đó. This is all they have to live with. Okay. Here's a big bowl. Đây là cái bình bát của họ. During the day, in the morning, they walk to the village nearby to collect the food offering. Ban ngày họ tới cái làng gần đó đó, họ đi khất thực, kiếm đồ ăn, then brought it back. So people would line up outside because of their tradition. The villagers know, and they would line up outside the village. They don't come into the village. Họ không có vào làng đâu, họ đứng ở ngoài thôi. And they come out, they offer food, and they receive the food right here. Okay? They eat one meal a day. Ngày ăn một bữa. They usually eat around 10 o'clock. 10 giờ là họ bắt đầu dùng trưa. Okay? That's it. So they have to walk to the village, come back and eat. They start their lunch by 10 o'clock. Thành khoảng chừng họ đi khất thực về 10 giờ sáng họ bắt đầu ăn. And after they eat, then they meditate. Và sau khi họ ăn rồi thì họ dùng trưa rồi thì họ thiền. You see, this is how they practice. This is a mosquito net, by the way. Đây là cái mùng. And you see, their belongings right here. You see, there's a pot. Có một cái bình nấu nước, because they disinfect. They boil the water, disinfect the water, and this is their liquage right here. And they during the day it's not bad because the mosquitoes are very few. But at night you need the mosquito net to protect yourself, otherwise you can't sleep. Quý vị thấy không? Ban ngày thì ít muỗi, không sao hết. Ban đêm phải cần cái mùng này để mà tránh muỗi. And so they find this beautiful tree. Look at this,
I think on this gorgeous tree. Họ tìm mấy chỗ cây, cái cây hình đẹp như thế để mà tu. And this is their luggage, by the way. Đây là cái hành lý của họ. Okay, that's all they carry for their practice. Tất cả họ đi như vậy. Họ chỉ đem cái hành lý họ như vậy thôi. Okay. And they wash their own clothes. Đương nhiên giặt rửa đây. Okay. You see how important for them to boil the water. Quý vị để ý mấy cái nước này nó chưa chắc nó sạch, nên họ phải cần đun nó sôi lên để mà khử trùng nó. And look at all these old monks who this is some of them spend their lifetime practicing like this, living in the forest. Có đa số những người của họ đó là họ tu sống trong rừng như vậy tới lúc họ lớn tuổi. Yes, Sarah. No, it looks like it's on some wood. They usually build a hut. Okay, this is this is one of his teachers, by the way. Đây là một vị sư phụ của hòa thượng. Okay. That's him too? No, this is Ajahn Lee. Okay, that's another teacher they have. Okay. He's famous for bringing the Thai tradition, the forest tradition goes to the people in the cities. Đây là những vị đại hòa thượng bên cái dòng tu rừng Tùng Lâm. And this is his teacher Ajahn Suwat. Okay. And you see how small and skinny these people are, but the extent they go through to perfect the meditation skills. Quý vị biết không? Họ có những phương pháp luyện thiền đặc biệt của họ để mà họ đắc đạo được. This is him right here. The Venerable Phra Samray. Phra means great, so he's an elder, very, very high-ranking monk. Okay, and he's practicing in his cave. He spent 10 years practicing in a cave, in seclusion. So he practiced in a cave like this. Ông hòa thượng Samray là lúc trước bỏ 10 năm tu thì tu trong đồng như vậy. Okay, so he practiced. This is his supporters, mấy người tới cúng dường với ông này. And he when he spare time, he made this Buddha statue. And that's now you know where the statue from Thai temples come from. They make it themselves. Các vị hòa thượng này từ nắng tượng Phật lấy. Okay, and they would ask for paint or supply from their supporters. Mấy ông này đem những cái vật liệu tới đó, họ từ nắng tượng lấy. Okay, that's how they practice. And so he made all these statues. Đây những cái tượng hòa thượng đã tự làm lấy. And you can tell it gets better and better. I said, how come your fingers, the hand you have no finger? He says it's early of my earlier statue. Thầy chọc hòa thượng, thầy hỏi tại sao cái tượng Phật mà không có ngón tay, nó không có thấy ngón tay đây. Hòa thượng nói lúc đó tôi mới bắt đầu tập làm tượng, thành nó chưa đẹp lắm. And later now you see fingers, sau mới thấy hình tượng. So this is when he's not sitting in meditation, he'll be walking, doing walking meditation. Đây là cái khúc mà hòa thượng ngài đã dùng để mà đi kinh hành. Because you can sit for so long during the day, and you need to do walking meditation, otherwise you go crazy. Cái trình độ mấy cái này có sự thăng bằng, because you need balance in your body. You sit a long time, you need to walk. Cái cách hành dụng công của họ là họ phải cần lúc mà ngồi thiền lâu thì phải đi nhiễu để mà máu nó lưu thông lại. Okay, and that's a more balanced training meditation. That's why during our meditation retreats, we sit for an hour, we walk for 20 minutes. Bởi cái pháp thiền thất của thiền tông chúng ta cũng tương tự như vậy đó. Ngồi thiền 1 tiếng đồng hồ xong đi nhiễu 20 phút cả ngày như vậy. Okay. And this is one of the huts near his temple.
And this is his temple. Đây là chùa trong rừng đó. See, they live very simple. They have these huge pieces of land. Những cái đất họ như vậy. Usually it's in the forest. Những cái chùa này thường là một mảnh đất ở trong núi đó. And it belongs to the government. Đây là nó thuộc về của chính phủ. And their tradition is that you go there, these monks go there and build a temple. Rồi vì những cái vị sư này họ tới đó, họ xây một cái chùa lên. It's very, very simple. This happens to be the nicer temples. Usually they build huts. Rồi họ thường họ tới, họ xây những cái chòi hoặc là đây những cái nhà nó hơi đẹp hơn một tí. And after you do that, the government gives you the land. Sau khi họ xây cái này thì chính phủ Thái cho họ miếng đất thành chùa của họ. It's very, very simple. Okay? Unlike in the US, we have to buy land before you can build. In Thailand, you build and the government gives you the land. Thái Lan nó khác ở đây chúng ta phải mua đất rồi sau này chính mới có quyền xây. Còn Thái Lan cứ xây xong rồi chính phủ sẽ cho đất quý vị. Okay, and they get more adorned as they get more supporters, and this is a nicer form of hut they built. Realize that it's very hot. Quý vị biết nó nóng và nó ẩm ướt lắm. Okay, so this is the temples. This is a walking meditation area. I'll say this is his temple, right? By the way, in the forest. Đây là cái chùa của hòa thượng đó, ở trong rừng đó. Okay. All right. So just to give you an idea, just an introduction to you, and thầy giới thiệu cho quý vị biết thôi. And by the way, I'm going to introduce to you these great monks. These are very, very famous Thai monks. Đây là những cái vị sư Thái rất là nổi tiếng. This is Ajahn Mun, by the way. This is the one that I have affinity with. Đây là hòa thượng Ajahn Mun mà thầy đã có duyên với ngài. Okay. These are they are in the 80s to 100 years old. 80 đến 100 tuổi. To belong to a member of council, you have to be that old. And he's very famous. He's a teacher of the Thai kings. Ông này là hòa thượng là nổi tiếng lắm, là sư phụ của nguyên sư. So this is another famous monk. This okay, and this is a monk is famous for herbal medicine. He used herbal medicine. And you notice, by the way, that they don't sit in full lotus. Quý vị để ý cho coi, cái truyền thống của họ không có ngồi kiết già. Whereas in our tradition, we sit in full lotus. Cái truyền thống chúng ta, đại thừa chúng ta là ngồi kiết già. Okay? There's a big difference. Tại sao như vậy? When you sit in full lotus, your concentration is far greater, so much greater than you weren't. Thầy nói quý vị biết, khi quý vị ngồi kiết già thì cái định lực quý vị nó cao và nó sâu hơn là không ngồi kiết già. This is the secret of Chan training, by the way, the Chinese Chan training. Cái thiền tông của chúng ta đó, đó là cái bí mật của thiền tông chúng ta. Okay? These people spend their lifetime practicing and they don't know the importance of full lotus. Những cái vị thiền sư này họ tu mà họ không biết cái bí mật của cái kiết già. Okay? Let me see if this guy, you can tell they're not in full lotus. See, the legs are not even. Quý vị thấy những cái vị đại thiền sư này đó, bên Thái Lan đó, họ không ngồi kiết già. Cái bàn chân, quý vị thấy cái đầu gối nó khác nhau. They're not even. You can tell right away. Let me see. Ajahn Mun is like that. Okay. And you can tell right away. He's also in half lotus. Quý vị thấy ông Ajahn Mun này cũng là bán già thôi. Một đầu gối cao hơn đầu gối kia. Okay. Because of that, these monks spend on the average 10 years to perfect their skills. The meditation skills. That's fast. Okay.
Bởi vì những cái vị thiền sư này họ bỏ 10 năm trời mà tu luyện thiền để mà đắc đạo. Okay? Như là lè đó. Takes 10, 15, 20, 30 years easily. Lè là 10 năm. Okay. Had they practiced full lotus, it could be a lot faster. Nếu như họ ngồi kiết già đấy, thì nó lè hơn nhiều. Because my masters in my Chinese tradition, nói cho quý vị biết, we share it with you so that you understand the difference. In a Chinese tradition where I'm teaching Chan, we're teaching Chan here. In tradition, we're teaching you. Truyền thống của chúng tôi dạy hướng lượng quý vị đó, theo truyền thống Đại Thừa đó. Thì we train you, encourage you to sit in full lotus. Chúng tôi khuyến khích quý vị ngồi kiết già. Because if you full lotus, two advantages. Có hai cái lợi cho quý vị. Number one, you will progress a lot quicker. Thứ nhất là quý vị tiến bộ lẹ hơn. You progress a lot quicker if you undergo the training of full lotus. Quý vị mà cứ luyện, not everyone can sit in full lotus. Không phải ai cũng ngồi kiết già được. But the technique of training, okay, will enable you to progress a lot quicker. Mặc dù không ngồi được, nhưng cái phương pháp huấn luyện đó, nó khiến quý vị tiến bộ lẹ hơn. And by the way, he reaches what we call the ninth level of samadhi. Những cái vị thiền sư này đắc là cái đỉnh thứ 9. Okay, and that's number 9. But for him to progress to higher levels would be very difficult when he is in half lotus. Sau cái cửu định này thì muốn đi cao hơn thì rất là khó cho họ, tại vì không đủ. Because you see, beyond the 9 level samadhi, you need the approach has to be balanced. Tại vì sau cái cửu định đó, cái vị muốn tiến bộ đó thì cần cái sự thăng bằng. Okay. The balanced practice of meditation will enable you to go more steadily and further. Nếu cái vị tu mà thăng bằng thì cái vị đi lâu và xa hơn. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? So there you go. Now today you have the affinity. We just introduced to you with these great Thai monks who are great meditators, very good meditators. Ngày hôm nay thầy giới thiệu cho quý vị biết những cái vị sư Thái Lan này. Because if you want to learn Hinayana meditation, the Thai are one of the best. Tại nếu quý vị muốn học thiền mà theo cái hệ thống nguyên thủy thì những vị thầy Thái đó họ giỏi, họ rất là giỏi. Okay, they are by far the best, the most accomplished Hinayana meditators. Cái hệ thống nguyên thủy họ rất là giỏi. Whereas you want to learn Mahayana meditation, Chan meditation, as we call it, or Zen as the Japanese call it. Ngược lại, nếu quý vị muốn học cái phương pháp thiền của Đại Thừa, Thiền tông Đại Thừa đó, mà người Nhật gọi là Zen đó, okay. Then you have to go to the Chinese. Quý vị qua bên người Tàu, họ giỏi. Okay. Turns out my teacher is a Chinese Chan patriarch. Ngài Tiên Hóa, sư phụ của thầy đó, là một cái vị tổ sư dòng Thiền tông Phật giáo của người Trung Hoa. And he brought that Chan meditation to the US. Và Ngài đem cái kỹ thuật thiền đó tới cái xứ Mỹ này. And therefore, the American Chan teachers are more advanced than the Chinese Chan teachers nowadays. Thì bây giờ những cái vị thiền sư mà Mỹ đó, trình độ họ cao hơn thiền sư Tàu. Okay, there you go. That's all I have. Đó là tôi nói cho quý vị biết. Giới thiệu quý vị biết chơi. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. How do they meditate when they're walking? Is there something special, different they do? Walking, what? Yeah, when they were meditating and walking. Yes. Like, how do they just keep that balance and Very good question. Still go into the wave and not Excellent. Good question. Câu hỏi
là riêng các vị thiền sư mà đi kinh hành họ tu làm sao để giữ cái sự thăng bằng. Họ cái tu thiền mà đi nhiễu là nghĩa là sao? So let me repeat the question in English for all of you. The question is, when these monks practice walking meditation, not only Hinayana, Mahayana, same thing. Không phải riêng Nguyên Thủy, Đại Thừa cũng vậy, phải có đi nhiễu để mà, for example, Great Master Xu Yun, my teacher's teacher, also practice a lot of walking meditation. Như Ngài Thiền sư Hư Vân là sư phụ của Ngài Tiến Hóa đó, ân sư của thầy đó, Ngài cũng phải tu đi kinh hành mỗi ngày. Okay, and what is this involve? Number one, okay, you need to walk because it restores the blood circulation. Thứ nhất, tại sao mà kinh hành? Kinh hành là tại vì quý vị ngồi lâu á, cái máu nó không lưu thông nữa. What happens when you sit down, when you do sitting meditation, the blood doesn't circulate very that strongly around your body. Okay, and that's why you need to walk. Và quý vị ngồi thiền đó, ngồi tọa thiền đó, thì máu nó không lưu thông. And therefore you walk, you need the blood will circulate much better. Cái máu nó lưu thông lại. Number two, lý do thứ nhì, it gives your mind a break. Thứ nhì là nó cho cái tâm quý vị được nghỉ ngơi một tí. Because when you sit in meditation, your mind goes into a groove. Quý vị ngồi tọa thiền thì cái óc quý vị nó vào khớp, nó bị kẹt. So every now and then you need a break to take a break, so that you can free your mind from those grooves. Quý vị đi nhiều như vậy là cái óc quý vị nó được nghỉ một tí. Okay, and how do you restore balance? That's how you restore balance. Là nhờ như vậy mà quý vị tìm lại được cái thăng bằng. Okay, and what do they do? Họ làm cái gì? What do you think? Does anyone have any clue? Quý vị nghĩ lúc họ kinh hành họ làm cái gì? Anyone? Ai biết không? Anyone would like to venture a guess? Quý vị muốn đoán không? What do people do when they do walking meditation? Stretch? Yes. Yeah. You should go like this. You should swing your arms. Yes. You should stretch. Yes, it doesn't hurt. Quý vị co giãn cơ thể tay chân. It's a good thing. What else? What else do they do? Yes. Circulate the chi. Very good. We have a chi convert here. Yes. Yes, sir. Some sort of internal meditation. Yes. Yes. What? I can't hear you. Sorry. Focus on each step. Okay. So you're correct. Okay. Let me tell you what they do. Okay. When they get up and they meditate, they walk through walking meditation. Khi mà họ đi nhiễu như vậy đó. Okay. The one thing they do, okay, is according to that tradition, they didn't tell me exactly, but I can imagine what they do, okay, because this is what they need to do. They are mindful of the steps they're taking or they're breathing. Thì họ giữ chánh niệm với từng cái bước đi của họ, với cái hơi thở của họ. Okay? They're aware of every single step they're taking. Họ chú ý từng cái bước họ đi. Try that, by the way. You're at work and your mind is stuck. Nói cái này cho quý vị biết để áp dụng ở sở làm. Let's say you're at work, quý vị ở sở làm, and your mind is stuck. Okay? You are tired, your mind is tired. Óc quý vị mệt. You stand up, you walk around the office. Okay? Đứng dậy, đi xung quanh cái văn phòng một tí. And you're aware of every single step you're taking. That's all you do. Quý vị đi nhiễu mà đi từng mỗi bước, quý vị để ý cái bước mà đi. I'm stepping my left foot, and then my right foot,
and on my left foot, and on my right foot. Okay, that's all you do. It's that simple. Okay? You concentrate and you're aware of the steps you're taking. That's all you do. That's how you restore balance back to your mind. Quý vị chỉ cần làm như vậy là quý vị sẽ hồi phục lại cái sự thăng bằng của mình. It's that simple. Okay? Some people might want to concentrate in the breathing even. They say, as I'm stepping, I'm breathing in, I'm breathing out. Okay? Hoặc quý vị có thể chú ý tới hơi thở mình, thấy mình đang hít vào, đang thở ra. You know what we Mahayana people do? Quý vị biết đại thừa chúng tôi làm cái gì không? What do we do in Mahayana? Đại thừa chúng tôi làm cái gì? Would you like to know? We're different. We don't do those things. Chúng tôi không có tu chánh niệm như vậy. The mindfulness of your breathing, of your walking is very effective. The Mahayana will take a step further. Because if you're mindful of your steps or your breathing, is only a expedient, only a skill in means. The real reason behind that, lý do bên đại thừa chúng tôi không có giữ chánh niệm với từng bước, với từng hơi thở, là cái đó chỉ là cái phương tiện thôi. Phương tiện để làm gì? What for? What we do is, what I teach my students is what? Anyone remembers? Học trò thầy dạy sao? What do you do when you walk around the Buddha Hall? Lúc quý vị đứng dậy xong đi dạo xung quanh á. What do I tell you? The last 3 years. The Buddha's name. Okay, niệm Phật. Very good. That's one way. Okay, you recite the Buddha's name. Much better than being aware of your steps or your breathing. Cái niệm Phật á, nó hữu hiệu hơn là cái vị để ý tới cái hơi thở hoặc là đi nhiễu. But since you are not Buddhist, và những người không phải Phật tử, thì sao bây giờ? What else do I teach for those people who are not Buddhists? What else? Don't embarrass me now. Oh, this is embarrassing. Yes? Yes, Sarah? Just walk as soon as you're aware of a thought. Whatever you're thinking, drop it. Whatever comes to your head, drop it. Whatever comes to your head, drop it. Don't worry about food. Don't worry about your daughter. Don't worry about your husband. Drop it. As soon as you're aware you're thinking about something, blank it out. Okay? Stop getting angry at your husband. Drop it. He pisses you off. Drop it. He's impossible. Drop it. He's unreasonable. Drop it. He doesn't love me. Drop it. I want to make him pay. Drop it. You hear me? That's walking meditation. Because when the Hinayana people, they're aware, they're mindful of the steps, that's all they're doing. Because they're mindful of each step they're taking, they cannot think of things. So we point to you directly what the problem is. Drop all your thoughts. Say, as soon as you're aware of what you're thinking right now, okay? Drop it. That's all you do. Keep on dropping and dropping and dropping and dropping. That's called walking meditation. Thành ra cái phương pháp chúng ta là quý vị, khi mà bất cứ quý vị óc đang nghĩ cái gì đó, biết mình đang nghĩ, là thả nó ngay lập tức. Nghĩ tới là xả ra, nghĩ tới là xả ra, nghĩ tới là xả ra. Tự động cái tâm quý vị nó sẽ bình thường lại. Yes. Question here. Yes, sir. How about when you're Driving? Don't do it while driving. It's not safe. Well, I do it, but I'm aware of driving.
The reason I teach you not to do it because if I teach you and you do it, you empty yourself out, you go and you get into an accident, you sue me. That's why I don't teach you. Yeah. Actually, even when you're driving, you can do that as well, but at a certain level where you're still aware of driving. Okay, yeah, that's natural. But usually, don't do it while driving. It's dangerous because when you make a mistake, you hurt people. We're not worried about you. We're worried about you hurting someone else. Okay, and like suing me. Okay, and there's time to do that. Don't meditate while driving, please. Don't. Cái vì lúc lái xe, để ý lái xe, đừng có thiền. Okay. All right. So, does it answer your question, sir? Yes. Walking meditation is the best way that it's better than the way these people practice because they don't know that. Okay, they don't understand that. Walking meditation is to look at your mind. Whatever you're thinking, drop it. That's what walking meditation is about. Thành ra cái kinh hành đó, nó khác. Cái đại thừa chúng ta nó khác nguyên thủy một cái. Lúc quý vị đi kinh hành đó, thì biết mình đã nghĩ gì, xả ngay lập tức. Không cần biết. Doesn't matter whatever you're thinking, drop it. Bất cứ nghĩ cái gì, xả nó đi. That's how you unburden yourself. That's how you restore balance to yourself through your mind. Thành cái vị hồi phục lại cái sự thăng bằng cách là xả những cái ưu tư của mình. You drop your worries. You stop, you drop your anxiety. You drop your anger. Okay? That's how you restore balance. Hồi phục lại cái sự thăng bằng cách đó. Does it help? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. So, the reason I introduce you to these people, lý do thì giới thiệu quý vị cái này, because these are, if you follow them, you learn from them, you follow instructions, you can go very far, you can make progress very quickly. Nên quý vị gặp những cái vị nguyên thủy này, tu theo pháp của họ đó, thì quý vị sẽ tiến bộ. Okay, find these great monks. It's important for you to find, if you find someone like him, okay, you are very blessed. Nếu quý vị gặp một vị sư, một thiền sư mà tới cái trình độ hôm nay, you can tell these people. Okay, can you see the similarity in these people? Quý vị thấy cái vị thiền sư không? You see these great teachers? Dạ cụ à. Okay, what else? How can you tell? Huh? Very peaceful. These are all 9 of them. These are the national teacher. One of them is a national teacher. Yes? Yes. They have what they call samadhi power. Họ có định lực rất là cao. They have concentration power. You look at them like you're drawn into them. Nothing bounces back. Cái vị nhìn họ thấy mình bị hút vào. You notice that? You look at them, you know, it's like they draw you into the picture, into the eyes. Như cái nhìn mắt của họ đó, họ hút vào. You look at Franz Sembre, Venerable Franz Sembre, như cái vị hòa thượng Thái Lan đó. When he comes, next time he comes, you have a chance to see him in person. Look into his eyes. It's amazing, his eyes are amazing. You look into empty space. Nhìn vào mắt của Ngài đó, hòa thượng này giống nhìn vào hư không vậy đó. Nó đúng không à? So you draw into it. You're being drawn. They draw you into it. So these people, they are they have very high level of concentration. Đừng được họ cao lắm. Okay? They inspire awe, they inspire respect from us, right? Họ có cái định lực cao, thành ra họ rất là trang nghiêm, nhìn vào mới sinh cái lòng cung kính. Okay? What else? What else did they have?
Right. Yes. Radiance. Some of them radiate, yes. Very stern. And the old, they live to be very long. They live a long life. That's good news for us. Quý vị thấy rõ ràng nhìn mấy ông thầy này, quý vị thiền, meaning that the message is that you meditate, you live longer and healthier. Quý vị thiền, quý vị sẽ sống lâu hơn và trẻ và khỏe hơn. And what else? Can you see the sense of detachment? Quý vị thấy cái bình thản của họ. They're detached, and one form of detachment is, unlike us, they're skinny and healthy. They're not attached to food. These are the great teachers. Quý vị thấy họ ốm nhách rồi. You know, my teacher, his skin and bones. You see his face? It's fat like this, but underneath is skin and bones. Vì Ngài Hòa Thượng Tiến Hóa cũng vậy. Cái mặt là quý vị thấy trong mặt đầy cái gì? Thiệt ra ở dưới ốm nhách rồi. Okay, I just revealed to you his secret. I came to see him a long time ago, 20 years ago, and you could blow him and he could blow him away. Isn't that interesting? Okay. All right. So if you find these great teachers, they are incredible. They won't try to impress you. They don't try to get your money, by the way. Họ giỏi lắm. Họ không cần quý vị phục họ, nể họ. Họ không có moi tiền quý vị đâu. Yes. If I may compare with our great master, when I see great master's photograph, I see a lot of compassion, really soft, Yes. warm. Yes. I don't see much from Thai great masters. Excellent. Nói là sự khác biệt. Cô này nói là thấy Ngài Tiến Hóa thì thấy cái tâm từ bi, cái dáng đều rất từ bi. Còn mấy vị thiền sư Thái này họ không có cái đó, họ nghiêm. The point here is these Hinayana monks, they appear to be stern and very focused, whereas the Chan great masters, they tend to be more kind and more compassionate. Ngược lại những vị thiền sư người Hoa đó thì người ta từ bi hơn. Why is that? Because these people, after they accomplish meditation, tại vì những cái ngày này đó, sau khi họ tu và đắc đạo rồi, what do they do? Do you know? They practice mindfulness. Họ tu cái trò giữ chánh niệm. In order to, what for? To avoid making mistakes, để mà tránh làm lỗi lầm. This is wise people do. Đây là những người có trí huệ trong Phật giáo. Là người có trí huệ là ít làm lỗi lầm. The wiser ones are the ones who do not commit mistakes. So that's why they continue to practice. They practice mindfulness. And họ giữ chánh niệm. They are more concerned about not making mistakes. Họ tránh tạo nghiệp. They avoid creating karma. Họ tránh lỗi lầm. Whereas in Mahayana, ngược lại bên Đại thừa chúng ta, what do we do? We are more concerned about helping you. We're not worried about our making mistakes. Đại thừa chúng tôi đó thì không có sợ làm lỗi lầm, mà chỉ muốn chú tâm tìm đủ mọi cách để giúp quý vị thôi, để hướng dẫn quý vị thôi. You find ways to help you, to teach you, to guide you. That's what Mahayana spirit is different. Our purpose is to try to help you. It's not about us. Cái Đại thừa là chú trọng quý vị là cái giúp quý vị là mục tiêu của chúng tôi. Chúng tôi không quan trọng.
Okay? So Hinayana meditation is that the purpose is to stop creating offenses, stop making mistakes. Tại cái mục tiêu của bên Nguyên Thủy là cuối cùng là họ tu thiền để họ tránh cái sự lỗi lầm. In Mahayana, we practice chant in order that we have enough understanding to help you, for us to help our mother, our father, our neighbors, okay, our ancestors. Cái bên Nguyên Thủy chúng ta tu đó để giúp, không phải giúp mình mà giúp cho cha mẹ mình, giúp cho tổ tiên mình, giúp cho bạn bè mình, giúp cho vợ chồng, vợ con mình. That's the difference. Okay? Does it help? The first step, by the way, in Mahayana, don't be mistaken. Cái vấn đề, đừng có hiểu lầm. Cái Đại Thừa không khác Nguyên Thủy đâu. In Mahayana, first thing we do is get that to their level. In Đại Thừa chúng tôi đó là tới trình độ họ cái đã. But we don't stop there. Chúng tôi phải tới trình độ họ, rồi tiếp tục, we continue to practice meditation in order to develop kindness and compassion. Chúng tôi tiếp tục tu để phát triển cái tâm từ bi. Họ ngừng lại. They stop at this level. We don't stop at this level. That's the difference. Cái khác biệt là chúng tôi phải qua cái giai đoạn này, đều phải tiếp tục tu, quyết định tiếp tục tu để mà phát triển cái tâm từ bi của mình. Because our goal is different. Their goal is to avoid making mistakes. Our goal is to help you. So once we know how to avoid making mistakes, we learn how to help you. Thành ra Đại Thừa chúng ta nó khác Nguyên Thủy cho đó. Nguyên Thủy mục tiêu họ là tránh làm lỗi lầm, tránh tạo nghiệp. Thì Đại Thừa cũng vậy. Thứ nhất là tránh cái tạo nghiệp cái đã, xong phải tiếp tục tu để tìm cái cách để mà giúp đỡ chúng sanh. Okay? So chant meditation in conclusion goes a lot further than Hinayana meditation. Anh nói cho quý vị biết, cái Đại Thừa Thiền Tông đó nó đi xa hơn Nguyên Thủy nhiều. That's why our training is a lot more advanced. Bởi vậy nói về nó thật thành thật, nói quý vị, cái dòng Thiền Tông của Ngài Thiệu Hóa đem qua xứ Mỹ này đó, trình độ rất là cao. Okay. All right, thank you for coming. Let's go have lunch. Cảm ơn quý vị tới tham ngày hôm nay. Mời quý vị đi dùng trưa.